tủ lạnh, ấm đun nước, bình pha cà phê, lò nướng, lò vi sóng, bếp ga, máy rửa bát, lò nướng bánh mì, thớt, rổ, cái mở nắp bia, cái mở chai rượu, cái nạo, máy ép hoa quả, giấy bạc gói thức ăn, cân thực phẩm, găng tay, môi múc canh, thìa, dĩa, dây, nồi, chảo rán, cái kẹp, khay, cái đánh trứng, dao, bát, đũa, đĩa, cốc nước thủy tinh, lọ thủy tinh, bình rót nước, cốc cà phê, ấm trà, màng bọc thức ăn, vỉ nướng, bồn rửa, khăn trải bàn, nước rửa chén, miếng rửa bát,